Hello cả nhà có khỏe không? Hôm nay là ngày ốp của em á, cho nên em tập đàn tiếp. Nhưng mà cách đây mấy ngày á, cái em nấu ăn á, em chớp đồ ăn á, em chớp rau cải, thịt đó, em chớp vào cái ngón trỏ, rồi ngón giữa cũng bị ảnh hưởng nhẹ luôn đó. Ngón trỏ bị nặng nhất cho nên rất đau, em không có để sát xuống được luôn á. Để sát xuống nó lỡ nó trúng đầu lắm. Nhưng mà em vẫn không nghỉ ngày nào nha, em vẫn đi dỗ bình thường nha. Đau tay thì đau nha, vẫn ngồi dỗ nha. Thấy em lì chưa đó? Nhưng mà thôi, nấu ăn là em dẹp luôn, bỏ luôn nha. Và hôm nay em chỉ di chuyển hợp âm với một ngón tay nhẫn thôi, cho nên em đàn chậm, rất là chậm nha. Mà không biết bấm có chính xác cái hợp âm không nữa, tại vì là bấm vô nó đau lắm, nó đau quá. Ok, giờ em sẽ đàn